Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh Móc Len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn cho bạn móc một cành trà hoàn chỉnh gồm bông, búp và lá như thế này. Thì để móc một cành trà pha màu như thế này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng là 4 màu len như sau. Cái màu mà chúng ta làm phần bông hoa đó thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len miêu cô tông loại 50g. Thì cái mã màu các bạn sẽ chọn từ tông trắng, tông hồng nhạt cho tới tông đậm. Đó, thì mã hồng nhạt này là 02, mã hồng đậm này là mã 12 nha các bạn. Và cái phần xanh á thì các bạn sẽ chọn cho mình là cái xanh matcha, xanh mã 37 của len miêu cô tông loại 50g nè, để cho cái phần lá của mình cho nó phù hợp với cái cành trà nha. Và kim móc thì mình hướng dẫn đó là kim đầu 4/0 là tương ứng với kim 2.5, thì các bạn sẽ dùng kim 2.5 hoặc là kim 3mm thì nó sẽ ra kích cỡ bông của mình là 9cm nha. Chuẩn bị thêm cho mình kẽm lá và kẽm cành để chúng ta tạo hình bông hoa. Thì toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ len, kim móc, kẽm lá, kẽm cành, nguyên liệu làm hoa, nơ, băng, giấy thì mình đều có bán ở shop, và mình để cái link dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee và Lazada để chọn mua những cái màu len, kẽm cũng như là kim móc để mình học móc cái mẫu hoa trà phối 3 màu như vậy các bạn nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học thôi nào. Đầu tiên các bạn lấy cho mình xì len màu trắng để chúng ta làm phần bông hoa trước nha. Tạo cho mình một nút thắt, móc lên mũi móc xích 1 2 3 4, móc tổng cho mình là 81 mũi móc xích nha. Xong 81 mũi móc xích rồi các bạn sẽ quay lại bỏ trong móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai một mũi đơn. Đó, các bạn sẽ cứ móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy cho đến chân cuối cùng. Là hàng đầu tiên này chúng ta sẽ có tổng là 80 chân móc cho 80 mũi đơn nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng rồi. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn sẽ móc lên cho mình 4 mũi móc xích 1 2 3 4. Rồi quay phần len lại, các bạn đâm kim vào ngay cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó, đâm vào đây, móc cho mình một mũi kép. Rồi ngoắt sợi len các bạn cắt một chân móc đây, chúng ta không đâm vào đây, các bạn đâm kim vào chân móc thứ hai nha, một mũi kép nữa, và cắt cho mình 2 xích, 1 xích 2 xích. Tiếp tục mình lại đâm kim vào tại cái chân mà chúng ta móc một mũi kép lúc nãy đó, đâm kim vào tiếp cái chân đó nữa, móc một mũi kép thứ hai cùng một chân móc. Tức là mình sẽ có công thức là 2 mũi kép vào chung một chân móc, và chính giữa 2 mũi kép sẽ có 2 mũi xích nha. Lại tiếp tục mình lại móc tiếp, cứ cách một chân móc các bạn móc tiếp vào chân thứ hai cho mình một cụm là 2 mũi kép, và chính giữa 2 mũi kép sẽ có 2 mũi xích, 1 xích 2 xích, và đâm kim vào tại chân móc đó nữa, một mũi kép nữa. Cái này là mình chia cánh để mình tạo ra phần cánh hoa đó các bạn. Rồi cách một chân móc các bạn móc tiếp vào chân thứ hai cũng một cụm như vậy nha, một mũi kép. Xong rồi cách 2 xích, đâm kim vào ngay cái chân đó, tiếp cho mình một mũi kép nữa. Các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự như cụm 2 3 4 mình vừa tạo đó, cứ cách một chân móc lại móc tiếp một cụm 2 kép 2 xích. Đó, các bạn sẽ móc đều như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình luôn nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng thì chúng ta sẽ có tổng là 40 cụm mũi kép chữ V như vậy ha. 40 cụm này mình sẽ chia ra tổng là 40 cánh hoa đó các bạn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại và móc vào cái lỗ trống đầu tiên này, cái lỗ trống mình vừa tạo đó, móc vào đây một mũi dời đó, móc trước một mũi dời vào cái lỗ này để bắt đầu chúng ta móc cánh hoa nha. Rồi đầu tiên các bạn lên 2 mũi móc xích, móc vào trong cái lỗ khoảng trống này nè, một mũi kép,
móc tiếp một mũi kép thứ hai và móc cho mình 2 xích, móc vào tại cái lỗ chữ V đó cho mình một mũi dời là mình đã tạo xong cái cánh hoa nhỏ đầu tiên. Rồi để qua cánh hoa thứ hai, các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi dời liên tiếp. Một mũi dời nó nằm ở chính giữa hai chữ V này nè. Đây, các bạn sẽ dời qua một chân móc, và để qua cánh hoa thứ hai các bạn cũng dời vào tại cái lỗ chữ V này cho mình một chân móc nữa là 2 chân móc nha. Rồi các bạn sẽ móc tại cụm thứ hai này tiếp một cánh hoa lên 2 xích, xong rồi móc vào cái khoảng trống này cho mình nè 2 mũi kép vào chung một cái lỗ này, rồi lên cho mình 2 mũi móc xích, móc vào tại cái lỗ này cho mình tiếp một mũi dời nè. Bắt đầu chúng ta cũng dời qua 2 chân móc để mình tiếp tục móc tới cánh thứ ba nha. Dời qua cái chân móc ở chính giữa này, xong rồi các bạn sẽ dời tiếp qua một cái phần khoảng trống ở giữa chữ V này nữa. Rồi bắt đầu chúng ta lên cánh thứ ba, các bạn cũng lên 2 mũi móc xích và ngoắt sợi len đâm kim vào cái khoảng trống của chữ V này, 2 mũi kép vào chung một chân. Xong rồi các bạn sẽ hạ xuống cho mình 2 mũi móc xích và đâm kim vào cái khoảng trống này một mũi dời là xong cánh hoa thứ ba. Bắt đầu lên tới cánh thứ tư, thứ năm, các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự như cánh thứ hai và cánh thứ ba. Thì đối với cánh nhỏ thì các bạn sẽ móc tổng là 10 cánh nhỏ màu trắng như vậy. Ở đây mình đã móc được 3 cánh thì các bạn sẽ móc liên tiếp công thức như cánh thứ ba này cho mình thêm 7 cánh hoa nữa, là các bạn sẽ dừng lại tổng ở cánh thứ 10. Mình sẽ hướng dẫn các bạn đổi màu len nha. Mình đã móc xong 10 cánh hoa nhỏ màu trắng. Rồi bắt đầu là các bạn sẽ đổi tông màu cho hoa trà. Nó sẽ có cái tông màu là từ trắng sang hồng nhạt sang hồng đậm. Thì 10 cánh trắng nó sẽ nằm bên trong cùng. Bắt đầu chúng ta sẽ đổi tới 10 cánh hồng nhạt ở bên ngoài. Thì cách đổi công thức cho 10 cánh lớn hồng nhạt ở phía bên ngoài như sau. Đây, các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt ở cái sợi len màu hồng nhạt trước. Rồi bắt đầu kết thúc xong cánh thứ 10 này, mình sẽ dời qua 2 chân móc để lên tới cánh 11 đó các bạn. Thì tại cái phần mà dời mũi này nè, các bạn sẽ đưa cái len màu hồng vào cho mình. Đó, đưa cái sợi màu hồng qua. Rồi kẹp luôn cái sợi trắng và cái sợi hồng nhỏ này, mình đi tiếp vào trong chân móc nha. Rồi mình sẽ dời tiếp một chân móc cho cái sợi len màu hồng nữa. Đó là mình đã đổi sợi len thành công nha. Nhớ là các bạn xong cánh thứ 10 là các bạn sẽ dời qua 2 chân móc bằng sợi len màu hồng thì mình mới đổi sợi len được nha. Rồi bắt đầu chúng ta cầm sợi len màu hồng này, mình sẽ móc tiếp, và 2 cái sợi len ngắn này mình sẽ giấu vào trong cánh hoa cho mình tiếp 2 cánh nữa nha. Đầu tiên lên cánh 11 các bạn cũng móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, móc vào trong cái khoảng trống chữ V này, kẹp 2 sợi len thừa đi, móc cho mình 3 mũi kép liên tục vào chung một chân móc này, 2 kép, 3 kép. Đó, mình sẽ tăng 1 kép so với cánh nhỏ để cho cái cánh mình nó lớn từ từ. Xong rồi các bạn hạ xuống cho mình 2 mũi đơn và cũng móc 1 mũi dời vào tại cái cánh hoa đó luôn. Đó là mình đã tạo xong một cái cánh lớn nha. Mình cũng dời qua 2 chân móc để tiếp tục qua tới cánh tiếp theo. 1 chân móc dời, 2 chân móc dời và lên cho mình 2 xích, 1 xích, 2 xích và đâm vào cái khoảng trống chữ V này cho mình là 3 mũi kép liên tục. Đó, đối với cái cánh hoa lớn này là các bạn cứ móc cho mình là mỗi cánh hoa là 3 mũi kép nha, và cũng hạ xuống là 2 mũi xích cho mình và dời mũi vào trong cái cánh hoa đó. Và để qua cánh tiếp theo chúng ta cũng dời qua 2 chân móc. Rồi thì chắc chắn rồi mình sẽ cắt cái sợi len trắng đi nè, là mình không sử dụng sợi len trắng nữa. Rồi thì tại vị trí này các bạn cứ móc tiếp lên cho mình 8 cánh hoa lớn thứ hai như vậy. Đó, mỗi cánh hoa các bạn là sẽ móc 3 kép nha.
là ở đây mình đã móc 2 cánh thì còn 8 cánh nữa. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến cánh thứ 10 của cái màu hồng này nhé. Mình đã móc đến cánh thứ 10 của tầng hoa thứ hai. Bắt đầu chúng ta sẽ đổi màu len hồng đậm nha. Thì các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt để mình đưa cái sợi len vào nó khỏi bị tuột nè. Rồi cách đổi màu len cũng tương tự như mình hướng dẫn lúc nãy, là tại đây các bạn sẽ đưa cái kim móc qua cái phần rãnh đây nè, để chúng ta bắt đầu cho cái sợi len hồng đậm vào. Rồi đẩy cái sợi len dời qua luôn. Đó là mình đã dời xong một chân móc. Các bạn sẽ dời tiếp qua một chân nữa. Đó là mình đã dời len thành công nha. Rồi bắt đầu các bạn cũng lên 1 xích, 2 xích, móc vào tại cái cụm này và kẹp cái sợi len hồng nhạt và cái sợi len ngắn này mình đi theo chân móc luôn. Bắt đầu chúng ta móc 20 cánh lớn còn lại bằng cái màu hồng đậm này nhé. Móc vào trong cái khoảng chữ V này cho mình là 4 mũi kép vào chung một cụm. Đó là mình sẽ tăng 1 mũi kép so với cái cánh nhỏ này nha. Đó, các bạn sẽ để ý là cánh trắng là chúng ta có 2 kép, cánh hồng nhạt là 3 kép, rồi cánh hồng đậm này là sẽ có 4 kép vào chung một cánh hoa. Xong 4 mũi kép rồi các bạn cũng hạ xuống cho mình 2 mũi móc xích và đâm 1 mũi dời vào tại cái cánh hoa này. Rồi chúng ta cũng dời qua 2 chân móc tiếp theo để mình móc cánh thứ hai. Đó, công thức nó tương tự như vậy. Các bạn móc tiếp cho mình 20 cánh còn lại nha. Đó, ở đây mình đã móc tới cánh thứ hai rồi thì các bạn móc tiếp cho mình 18 cánh hoa như vậy nữa, cũng 4 mũi kép vào chung một chân móc. Đó, các bạn móc tương tự như vậy nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến cánh hoa cuối cùng nha. Đó, xong 2 cánh hoa rồi thì các bạn sẽ cắt cái sợi len màu hồng nhạt đi, là mình không sử dụng nữa. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến chân cuối của mình, là tổng là 20 cánh hoa lớn này các bạn ha. Mình đã móc xong đến cánh hoa cuối cùng thì để chốt cánh hoa cuối cùng này thì các bạn sẽ tại cái vị trí mà chúng ta móc 2 mũi xích và dời xuống chân móc này thì các bạn sẽ dời tiếp qua cho mình một chân móc ở cái mũi đơn đầu tiên của hàng thứ nhất này. Đây, các bạn sẽ dời qua đây cho mình một chân móc nữa. Đó, kéo cho cái cánh hoa nó nằm xuống phía dưới này, rồi các bạn móc cho mình một mũi xích, siết chặt và cắt len, rút sợi len ra. Đó, mình sẽ dời xuống đó một chân móc á, để khi mình cuốn cánh hoa lại á thì cái cánh hoa này nó vẫn tròn mà nó không có bị khuyết nha. Đó là mình đã móc xong cái phần bông hoa rồi các bạn nhé. Lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cuốn bông hoa. Rồi bây giờ chúng ta móc tới phần đài hoa nha. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên 2 mũi móc xích, 1, 2, móc vào trong vòng tròn này 15 mũi kép, 1 kép, 2 kép, 3 kép. Xong 15 mũi móc kép các bạn sẽ siết cái sợi len ngắn này chặt lại và móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này. Xong rồi các bạn sẽ lên cho mình 6 mũi móc xích, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai một mũi dời, chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ tư mũi nửa kép, 2 chân còn lại là 2 mũi kép. Xong rồi các bạn sẽ cắt ra 3 chân móc. Đây là cái chân thứ nhất nè, chân thứ hai, chân thứ ba. Đó, các bạn sẽ đâm kim nó vào tại cái chân thứ tư. Đó, cứ một cái cánh đài này các bạn sẽ cách 3 chân móc nha.
thì 15 chân móc này các bạn sẽ có 5 cái cánh đài này. Bắt đầu các bạn móc cánh thứ hai, 1 2 3 4 5 6. Thực hiện mũi thứ hai là mũi trượt, mũi thứ ba là mũi đơn, mũi thứ tư mũi nửa kép, mũi thứ năm mũi kép, mũi thứ sáu mũi kép. Đó, 6 mũi móc xích thì bỏ trong móc đầu tiên, còn lại 5 trong móc các bạn sẽ móc liên tiếp như vậy nha. Có tại cái chân mà chúng ta lên xích nè, bạn tính nè, 1 chân, 2 chân, 3 chân. Đó, cứ cách 3 chân móc là chúng ta thực hiện một mũi trượt tại chân thứ tư. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự công thức như vậy cho mình thêm 3 cánh nữa nha các bạn. Đó. Rồi xong cánh cuối cùng thì các bạn cũng còn lại là 3 chân móc như vậy. Đó, là mình sẽ móc một mũi dời vào chân cuối cùng này, là cũng là chân đầu tiên của cái cánh đầu tiên này. Đó, siết chặt lại, móc lên cho mình một mũi móc xích để chúng ta chốt lên. Rồi các bạn cắt lên nha, là mình đã xong cái phần đài. Rồi cho cái sợi len mình vừa siết này xuống phía dưới, đâm kim vào tại cái chân móc đó, các bạn siết cái sợi len nó xuống phía dưới nha, là phần đài của mình nó sẽ có 5 cánh ra như vậy. Rồi giữ cái len màu xanh này để bắt đầu chúng ta móc đến phần chiếc lá nhé. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt trước, siết chặt lại, móc lên 11 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm nẹp lá có chiều dài khoảng 20 cm để chúng ta nẹp vào phần lá này nha. Bỏ chân móc đầu tiên, các bạn móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn và đưa cái kẽm này vào, bẻ cong cái đoạn kẽm này lên chút xíu để khi móc nó khỏi bị tuột đó các bạn. Bắt đầu tới chân thứ hai các bạn móc cho mình mũi nửa kép, 5 chân tiếp theo các bạn móc cho mình 5 mũi kép, 1 kép, 2 kép, 3 kép, 4 kép, 5 kép. Xong 5 mũi móc kép rồi thì mình còn lại 3 chân móc, các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi nửa kép, đến một mũi đơn, và chân cuối cùng này móc vào chân cuối cùng này cho mình một mũi đơn, lên 2 xích, móc vào tại chân cuối này luôn cho mình một mũi đơn nữa. Là chân cuối cùng này mình có 2 mũi đơn và 2 mũi móc xích để tạo thành cái phần nhọn của chiếc lá đó các bạn nha. Rồi mình điều chỉnh cái thân kẽm này cho nó bằng, bẻ dọc cái thân kẽm này lại để chúng ta móc tiếp tới cái phần mép bên trái nha. Mép bên trái sẽ móc tương tự như mép bên phải, thì chân đầu tiên là chân này là các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn, chân thứ hai mũi nửa kép, 5 chân liên tiếp là 5 mũi kép, 2 3 4 5. Còn lại 2 chân móc các bạn móc cho mình một mũi nửa kép và chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi thì để hai cái thân kẽm này nó quấn được cái sợi len nó đẹp, nó không có bị lộ, thì các bạn sẽ có cái thủ thuật móc như vậy cho mình nha. Bẻ cái thân kẽm này xuống,
móc vào đây cho mình một mũi dời. Xong một mũi dời, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ cắt lên một đoạn dài dài, siết lên qua, rồi mình đẩy cái thân kẽm này ra. Đó là cái đoạn kẽm phía dưới này nó không có bị lộ nha. Rồi mình điều chỉnh cho cái chiếc lá nó thẳng thớm, và cái phần đầu này nó nhọn nhọn chút xíu nè. Đó là mặt phải của mình nó nằm ở phía trên như vậy. Rồi các bạn sẽ dùng cái sợi len mình cắt đó, quấn chặt cái thân kẽm nó lại cho mình nha. Các bạn quấn cho mình một đoạn cỡ tầm là 3 cm. Rồi cột gút nó lại. Đó, các bạn sẽ thấy nè, nó không có lộ cái thân kẽm nè, cả mặt trước và mặt sau nó đều không có lộ cái thân kẽm ra các bạn nha. Đó là thủ thuật chúng ta móc nẹp kẽm mà nó không có bị lộ đó các bạn. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị tương tự thêm cho mình là một cái cành trà, nó có khoảng là 3 đến 5 lá, thì các bạn chuẩn bị tương tự công thức như vậy thêm cho mình 3-4 lá nữa nha. Bắt đầu chúng ta móc tới phần búp hoa, thì các bạn cũng tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Siết chặt cái sợi len ngắn này lại và móc một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên. Xong rồi các bạn lên cho mình 4 mũi móc xích, ngoắt sợi len, đâm kim vào chân thứ hai. Chân mà chúng ta lên xích là các bạn không có móc vào đó nha. Móc vào chân thứ hai cho mình một mũi kép và móc lên một xích, móc tiếp vào chân thứ ba một mũi kép, lên một xích, móc vào chân thứ tư một mũi kép, lên một xích, móc vào chân thứ năm một mũi kép, lên một mũi móc xích. Bẻ cái phần len này úp lại và mình móc một mũi dời vào ngay cái mũi xích thứ ba. 1 xích, 2 xích, 3 xích. Đây, các bạn móc một mũi dời vào mũi xích thứ ba đó nha. Xong rồi các bạn móc lên một mũi xích nữa, siết lên lại và chúng ta cắt len. Là mình đã tạo xong cái phần đài của cái phần búp. Bắt đầu các bạn lấy cho mình cái sợi len màu hồng mà chúng ta làm bông hoa đó, tạo cho mình một nút thắt. Rồi ở đây nó có 5 cái khoảng trống. 5 cái khoảng trống này là 5 cái phần đài hoa đó các bạn. Các bạn sẽ cho vào một khoảng trống bất kỳ và đưa cái sợi len màu hồng này vào. Móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 3. Móc vào trong cái khoảng trống này mũi kép chờ. Mũi kép chờ là bằng mũi hạt bắp đó các bạn. 1 mũi kép chờ. Tiếp tục 2 mũi kép chờ. 3 4 5. 5 mũi kép chờ liên tiếp nhau như vậy. Và các bạn sẽ dồn lên qua một lần. Xong rồi móc lên một mũi móc xích. Bắt đầu qua tới cái khoảng trống thứ hai, các bạn cũng ngoắt sợi len, móc tiếp cho mình 5 mũi kép chờ. Mũi kép chờ này là tương tự như mũi hạt bắp đó các bạn. 2 3 4 5. Xong 5 mũi kép chờ này các bạn cũng qua hết sợi len cho mình một lần và móc lên cho mình một mũi móc xích.
Rồi các bạn sẽ làm tương tự như vậy. Ở đây có 3 khoảng trống còn lại, các bạn sẽ tạo thêm 3 cái cụm hạt bắp như vậy nữa là nó tạo thành 5 cụm nha các bạn. Rồi mình sẽ gặp ở các bạn ở cái cụm cuối này. Mình đã móc xong 5 cụm hạt bắp như vậy. Rồi mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc của cái mũi xích đầu tiên ở cái cụm hạt bắp đầu này nè các bạn. Đó, mũi xích đầu tiên chỗ đây nha. Rồi, kéo lên qua, siết chặt lại là chúng ta đã tạo được cái phần nụ. Rồi các bạn cắt cho mình một đoạn len cỡ 10 cm. Kéo cái sợi len này qua và dùng cái kim khâu len để chúng ta khâu cái phần nụ hoa này cho nó khít lại nè. Rồi ở đây nó có 2 mép len này, các bạn chỉ lấy một mép bên ngoài thôi nha. Mỗi trong móc các bạn chỉ lấy cho mình một mép bên ngoài thôi. Hai chân, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Các bạn vô 10 trong móc nha, 10 trong móc liên tiếp và vô mép bên ngoài thôi. Rồi chúng ta sẽ siết chặt lên lại nè. Đó, khi siết chặt lên lại thì nó tạo được thành một cái búp hoa rồi đó các bạn. Xong rồi mình sẽ chốt lên thêm 2-3 vòng nữa. Đó, khi siết chặt lại rồi chốt thêm cho mình 2-3 lần sợi len nữa nó khỏi bung nha. Nó tạo cái phần nụ tròn như vậy. Rồi xong rồi các bạn cắt len nè. Rồi uốn nắn cái nụ của mình cho nó tròn, nó lên lại các bạn. Rồi một cái cành hoa trà thì các bạn sẽ tạo cho mình là 2 cái búp nha. Rồi khi tạo cái búp xong á, các bạn sẽ đưa cái thân kẽm này vào. Cái thân kẽm này các bạn cắt dài chút xíu nha. Các bạn cắt khoảng tầm là 30 cm cho mình. Rồi mình đưa cái thân kẽm này vào. Cái thân kẽm mà để chúng ta quấn búp á, các bạn chọn cái kẽm 24 nha, để cho nó cứng cáp chút xíu. Rồi đút vào đây. Đó, bẻ cái thân kẽm lại, gập lại làm đôi. Đó, cái thân kẽm của mình các bạn phải cho cái chiều dài khoảng tầm là 25 đến 30 cm để mình quấn cái búp nó dài. Cái búp nó nằm ở trên cùng của cái cành hoa đó các bạn. Rồi đưa cái sợi len xanh này vào, đi cùng vào trong cái thân kẽm này luôn. Và chúng ta sẽ bắt đầu quấn búp nè. Rồi các bạn quấn siết chặt cho mình tại cái chân đầu tiên này nè. Các bạn siết cho mình là 3 vòng trước. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn xuống phía dưới. Đó, khi quấn chặt 3 vòng này thì cái búp của mình nó sẽ tròn, nó lên như vậy nha. Rồi các bạn sẽ quấn tiếp theo như vậy cho mình là đều. Đó, quấn đều như vậy cho mình cỡ tầm là 10 cm nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc tới cái phần búp non. Búp non thì các bạn sẽ chuẩn bị len nó cùng màu với chiếc lá cũng được, hoặc là cái màu nó nõn hơn chút xíu để nó tạo cái điểm nhấn cho cái cành trà của mình, cái phần búp nó non hơn á. Đó, thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái len xanh non hơn chút xíu nha, để mình móc cái phần búp non nè. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt trước, siết chặt lại, móc lên 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Móc vào cái chân mà mũi xích đầu tiên này cho mình một mũi kép chờ. Mũi kép chờ tức là chúng ta ngoắt lên như thế này và móc qua 2 sợi len. Trên kim còn 2 sợi, nếu gọi là mũi kép chờ nha. Bắt đầu các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình tại cái chân móc đó nữa. Mũi kép chờ thứ 2,
qua 2 sợi len thôi, trên kim còn lại 3 sợi len mình chừa lại. Tới mũi kép chờ thứ 3 cũng tương tự như vậy, qua 2 sợi len thôi. Kép chờ thứ 4 qua 2 sợi len còn chừa lại, trên kim còn 5 sợi len nha. Mũi kép chờ thứ 5 các bạn cũng kéo cái mũi kép cho cao tay cho nó bằng 3 mũi móc xích nha. Trên kia mình có 6 sợi len như vậy, các bạn sẽ kéo dồn qua cho mình một lần luôn, dồn qua cho mình một lần. Cái mũi kép các bạn nhớ là phải móc cao nha, móc cao bằng 3 mũi móc xích đó. Xong rồi các bạn móc lên cho mình là 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích và móc tiếp một cụm 5 mũi kép chờ vào tại cái chân móc của mũi xích đầu tiên này. Kéo cao lên, kéo cao căng bằng 3 mũi móc xích như vậy để chúng ta mới tạo cái búp nó mới mới tròn nha. Và 2 sợi len, mũi kép chờ thứ nhất, mũi kép chờ thứ 2, mũi kép chờ thứ 3, kép chờ thứ 4, kép chờ thứ 5. Đó, trên kim có 6 sợi len, các bạn sẽ dồn qua một lần cho mình. Dồn xong rồi chúng ta móc lên một mũi móc xích. Và để cái phần búp này nó tròn, nó lại thì chúng ta sẽ móc một mũi dời vào cái cánh đầu tiên bên này. Cái cánh bên này mà nó có cái mũi móc xích đầu tiên để chúng ta móc dồn một cụm kép đó, các bạn sẽ đâm kim vào đó rồi kéo sợi len qua, kéo sợi len qua cái búp bên này luôn, là chúng ta sẽ kéo sợi len qua 2 lần như vậy nhé. Xong rồi mình sẽ cắt len và siết cái sợi len xuống phía dưới, là mình đã tạo xong cái phần búp hoa nha. Đó, búp hoa non là nó sẽ như vậy đó các bạn. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị một đoạn kẽm để chúng ta tạo hình bông hoa nha. Cho một ít keo vào trong cái thân kẽm này, một ít thôi các bạn, để cho nó vừa cái. Rồi cho thêm một ít keo vào trong cái phần cánh hoa này nữa đó các bạn, để mình quấn cho nó dễ nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn từ từ nè. Các bạn nếu mà các bạn đã làm cánh hoa hồng rồi á thì các bạn sẽ làm qua cái cánh hoa trà này là rất đơn giản. Đó, mình sẽ quấn tương tự như cánh hoa hồng đó các bạn. Đó, các bạn cứ quấn đều như vậy cho mình. Quấn cho mình tầm 4 cánh. Nhớ cái khoảng ở dưới này nè, các bạn sẽ quấn cho nó bằng, các bạn canh cho nó bằng ở dưới này là được nha. Đó, quấn cho mình tầm 4-5 cánh. Rồi chúng ta sẽ cho một ít keo tiếp tục nữa để mình quấn tiếp theo. Đó, cho keo thì các bạn sẽ cho ở ngay tại cái phần mà chúng ta móc cái hàng đầu tiên này nè, của mũi đơn đầu tiên đó. Các bạn chỉ cho keo vào cái khoảng đó thôi nha. Rồi một tay và cầm phần bông hoa này, một tay chúng ta sẽ xoắn nó lại. Các bạn cứ xoắn tròn đều như vậy thôi là nó sẽ cụp cái bông hoa của mình vào trong cái phần thân kẽm. Đó, cứ cho keo từ từ ít rồi chúng ta sẽ quấn từ từ như vậy nha các bạn. Các bạn đừng cho keo nhiều đó, nó sẽ tràn lên trên bông hoa, nó sẽ không có được đẹp lắm. Đó, các bạn cứ làm từ từ chậm như vậy thôi. Rồi tới cái phần mà hoa màu hồng này thì các bạn cũng cho tương tự keo như vậy nha. Một ít cho thôi các bạn nha. Rồi mình cũng đưa từ từ từng cánh hoa vào, nhẹ nhàng như vậy là nó sẽ cụp từng cánh vào. Đó, các bạn cứ làm tương tự như vậy cho đến cánh hoa cuối cho mình nha. Nhớ là cái phần mà góc này nè, các bạn luôn chỉnh cho cái phần góc này nó bằng, luôn chỉnh cho nó bằng. Còn cái phần cánh ở trên nó lát nữa mình sẽ điều chỉnh nó sau. Rồi làm tương tự như vậy cho mình cho đến phần cánh cuối luôn các bạn nhé. Mình đã dán đến cánh cuối cùng. Thì tại cánh cuối cùng này các bạn sẽ chú ý là cho nhiều keo vào đây một chút xíu, và cho một ít keo lên cái phần mép cánh này nè, cái chỗ mà lúc nãy mà mình móc cái mũi dời 2 trong móc đó các bạn. Sẽ cho ít vào đó chút xíu để ép cho cái cánh hoa cuối cùng này nó khớp vào trong phần bông hoa, nó không có bị bung nha các bạn.
Đó, giữ chặt cho nó khô keo, chặt cho khô keo. Và cái sợi len thừa này các bạn không cần cắt, các bạn sẽ nhồi nó trong phần đài hoa này luôn các bạn, để mình dán keo cho nó chắc đó ha. Sau khi bông hoa khô keo rồi, các bạn sẽ cho cái phần đài vào. Rồi tại vị trí này á, các bạn sẽ cho nhiều keo một chút xíu tại cái vòng tròn của cái bông hoa đó, các bạn sẽ cho vào trong cái vòng tròn này. Đó, vừa keo vào trong cái vòng tròn này, chứ đừng có nhiều quá, lúc mình đẩy cái nhụy và cái đài vào nó sẽ bị tràn keo. Các bạn cho vừa đủ như vậy nha. Rồi đẩy cái nhụy vào, các bạn sẽ giữ chặt một chút xíu để cho cái nhụy này nó khô keo vào trong phần bông hoa nha. Rồi các bạn sẽ dán cái phần rìa của phần đài hoa như sau. Mình sẽ dán khoảng tầm 1/3 cái phần rìa thôi, là để chừa là cái phần rìa này cho nó cong cong lên nó mới đẹp. Ở 1/3 như vậy thôi các bạn nha. Đó, các bạn dán tương tự cho 4 cái phần rìa của đài hoa nó như vậy, nó cũng cong cong lên như vậy ha các bạn. Rồi dán tiếp 3 cánh còn lại như vậy luôn ha. Xong rồi các bạn sẽ dùng tay ép cái phần đài này cho nó sát vào trong phần bông hoa, giữ chặt nha, giữ chặt cho nó thật là khô keo, nó khỏi bị hở keo ra. Đó, các bạn sẽ giữ trong vòng 5 phút. Vừa giữ các bạn vừa bẻ cái phần hoa của mình, nó sẽ đều lên như vậy nè. Đó, cái phần nhụy của mình lúc nào nó cũng sẽ bo tròn vào, và các cánh hoa nó sẽ nở đều vào trong cái phần hoa cánh màu trắng như vậy ha. Đó, cái phần cánh màu trắng đó các bạn sẽ điều chỉnh cho nó và nó sẽ nằm gọn bó vào trong cái phần bông hoa như vậy cho mình nha. Đó, cái phần đài của mình giữ cho nó khô như vậy. Rồi bắt đầu mình sẽ quấn cành nè. Lúc quấn cành mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cách quấn cành đẹp thẩm mỹ mà không cần phải nhỏ keo vào tại cái phần đài này nha. Thì các bạn sẽ đưa dư cho mình một đoạn len vào trong cái phần kẽm như thế vậy, và một tay giữ kẽm và sợi len ngắn này, một tay chúng ta sẽ dùng cái sợi len quấn đó, mình sẽ quấn chặt vào tại cái vị trí phần đài này cho mình là 3 vòng, sát vào, đè sát thật sát vào. Đó, vừa quấn mà vừa siết cái sợi len cho thật chặt 3 đến 4 vòng. Rồi xong các bạn sẽ quấn dài nó xuống nè, quấn dài xuống phần thân kẽm. Thì khi quấn như vậy á, thì mình sẽ giấu được cái sợi len này luôn đi xuống, rồi nó sẽ chắc, nó không có bị bung. Đó là cách mình quấn thẩm mỹ nhanh nhất, và mình không có xài keo, mình cũng không có cần chừa len ở phần đài, cho nó nhanh và nó thẩm mỹ nha các bạn. Đó, chứ các bạn cho keo vào đó là nó sẽ lộ ra một cục keo. Khi mình cắm hoa vào trong chậu ở trong cành á, nhìn nó không có được xinh cho lắm. Đó, các bạn quấn cho mình cỡ tầm 5 cm thì chúng ta sẽ ráp phần lá vào nha. Các bạn cho chiếc lá vào nè, và khi cho chiếc lá thì các bạn sẽ cho cái phần cuốn á, nó cao lên chút xíu để nó tạo cái điểm nhấn của cái cành trà nha. Rồi khi cho lá thì các bạn sẽ nhớ là siết chặt cái đoạn mà có chiếc lá này cho mình 3 vòng. Đó, siết chặt lại để cái chiếc lá của mình đưa vào trong cái thân kẽm này nó không có bị lung lay nha. Đó, siết chặt cho mình như vậy và quấn cho mình cỡ tầm là 2 cm nữa. Rồi quấn được một đoạn rồi thì chúng ta sẽ dùng cái sợi len ngắn mà lúc nãy mình chừa cái phần thân kẽm này nè, dùng cái sợi len ngắn đó và cái sợi mà mình đang quấn thân cây đó, mình dùng 2 sợi này mình cột chặt nó lại với nhau một vòng. Đó là mình đã giữ cho cái phần bông hoa và chiếc lá này, cái phần thân kẽm này nó giữ nguyên để mình ráp cái phần nụ vào tiếp cho cái phần cánh này nha. Bắt đầu mình sẽ quấn kẽm cho cái phần nụ. Thì cái kẽm của mình nó có chiều dài nguyên thủy như vậy, thì các bạn sẽ cắt đôi cái đoạn kẽm này ra cho mình, cắt làm đôi. Thì cái chiều dài của đoạn kẽm này nó sẽ có còn lại là 30 cm. Đó, rồi các bạn sẽ đưa cái đoạn kẽm này vào trong cái phần nụ non đó các bạn, nụ màu xanh đó. Đút cái sợi kẽm này qua chính giữa hai cái phần mà mũi đơn á. Rồi mình bẻ cái thân kẽm này gấp đôi lại. Cái đoạn kẽm này nó dài, các bạn cũng sẽ đưa cho mình cái sợi len quấn thân á, các bạn cũng sẽ đưa nó dài bằng cái đoạn kẽm như vậy cho mình nha. Rồi thì tại đây các bạn sẽ giữ tay ngay cái phần búp nè, giữ sát cái phần búp, rồi mình sẽ quấn 3 vòng, siết vừa quấn vừa siết chặt lại. Đó, để cho cái phần búp này nó sẽ lên ha.
Rồi mình sẽ quấn tiếp theo dài dài xuống như vậy, quấn tương tự như cái búp màu hồng vậy các bạn nha. Đó, các bạn sẽ quấn cho mình cái phần búp này nó có chiều dài là 10 cm ha. Được 10 cm rồi các bạn sẽ bắt đầu đưa cái búp màu hồng xuống cho mình ha. Thì cái khoảng cách giữa búp hồng và búp xanh này thì các bạn sẽ để cho mình khoảng cách khoảng tầm 5 cm. Đó, nó sẽ khoảng cách nó như vậy nha. Rồi mình sẽ quấn tiếp cái búp hồng nó vào đây. Thì khi quấn cái búp hồng mà các bạn sẽ siết chặt cho mình cũng 2 đến 3 vòng cho cái búp hồng nó chắc vào trong cái nụ của cái búp xanh. Rồi mình quấn tiếp khoảng tầm 2 cm nữa mình sẽ ráp chiếc lá vào nha. Các bạn sẽ quấn luôn cái sợi len dư và cái thân kẽm của hai cái nhụy này vào trong để cho tạo một cái thân trà nó mập mạp. Đó, cái phần từ cái phần nhụy nó tẻ nhánh xuống là cái phần thân trà này nó mập, nó không có bị mỏng mỏng giống như cái phần nhụy nữa nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đưa một lá trà vào. Đó, nó cách khoảng 2 đến 3 cm này, các bạn đưa một lá trà vào cái phần cuốn nó cũng dài dài như vậy ha các bạn. Rồi các bạn sẽ quấn tiếp cho mình khoảng tầm 3 cm nữa, 3 đến 4 cm nữa rồi mình dừng lại ha. Rồi quấn xong cỡ tầm 3 đến 4 cm như vậy rồi các bạn sẽ ráp với cái phần bông trà mình vừa quấn lúc nãy nha. Các bạn sẽ đưa cái phần bông này nó nằm ở cái hướng bên này, còn cái phần nụ và phần lá nè mình sẽ ở một hướng. Đó, các bạn ráp vào thì nó sẽ có hai hướng như vậy nha. Và cái phần bông lớn này nó sẽ ngả hướng bên này. Đó, nó có khoảng cách và nó nằm ở ngang hàng với cái phần nụ hoặc là xê dịch chút xíu như vậy cũng được. Đó, các bạn sẽ điều chỉnh như vậy nha. Hai chiếc lá nó sẽ nằm hai hướng như vậy. Rồi bắt đầu các bạn sẽ quấn tiếp theo cho mình hai cái cành này, các bạn sẽ áp sát vào nhau và quấn cho thật là chặt. Cái lưu ý khi quấn hai cành nó ghép lại thì các bạn sẽ quấn chặt tại cái vị trí đó cho mình khoảng tầm 3 đến 4 vòng. Siết chặt cái len, siết chặt len và giữ hai cái cành. Các bạn sẽ quấn thật là nhiều vòng vào tại cái vị trí mà hai cái cành này nó tiếp xúc với nhau. Đó, các bạn quấn cho mình chặt tay như vậy nha. Khi mình xài một thời gian dài đó, nó không có bị bung, bị rớt ra. Để cái phần cạnh dư của cái phần nụ này nè mình sẽ quấn song song vào trong cái phần thân trà luôn, quấn dài xuống để nó không có bị bung nữa ha. Đó là cái lưu ý khi mình quấn cành trà, rất là chắc ở cái vị trí hai cành tiếp xúc và cái thân kẽm dư, cái sợi len dư các bạn cứ quấn đi tiếp, mình không cắt nha. Đó, mình tận dụng nó vừa mập cái thân trà nè mà nó vừa chắc cái thân kẽm, nó không có bị tuột. Quấn cho mình cỡ tầm 1 đến 2 cm nữa mình ráp một cái lá trà còn lại vào cái thân. Xong rồi các bạn sẽ ráp thêm cho mình một chiếc lá cuối cùng vào đây nha. Thì chiếc lá này các bạn sẽ ráp nó cùng chiều với cái phần chiếc lá đầu tiên nè, của cái phần chiều bên nụ đó các bạn. Còn cái chiếc lá bên phần bông này là nó ở hướng bên này nha. Đây, chiếc lá này nó cùng chiều với hướng bên này. Rồi các bạn sẽ quấn tiếp tục như vậy cho mình cho đến hết thân kẽm luôn. Đến đoạn cuối của thân kẽm này thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách quấn nhanh nhất nha. Tại cái đoạn cuối này, cái đoạn đây mình cắm vào trong cái xốp hoặc là trong bình, cho nên là các bạn sẽ quấn nhanh như vậy. Một tay các bạn giữ thân kẽm, một tay các bạn sẽ cầm sợi len. Đó, các bạn sẽ quấn nó lại dài dài ra như vậy nè. Đó, quấn lại ra và quấn nhanh tay lên. Đó là cái cách mà chúng ta quấn cái đoạn cuối cho nó nhanh là như vậy đó các bạn. Rồi xong rồi mình cho một ít keo và mình siết chặt lại để cái sợi len này nó không có bị bung khỏi cái thân kẽm của mình nha. Rồi bóp chặt lại và thế là mình đã quấn xong cái phần tạo hình của thân kẽm và cái hoa nha. Xong rồi các bạn sẽ điều chỉnh cho mình như sau. Lúc này là mình quấn cái thân kẽm nó nằm thẳng như vậy ha, thì các bạn sẽ điều chỉnh những cái chiếc lá nào mà nó còn lồi kẽm ra chút xíu á, lúc mình quấn mà nó còn lồi kẽm ra thì các bạn sẽ điều chỉnh cho cái len nó đùng xuống cho nó che cái phần thân kẽm lại. Đây nè, đó, cái chiếc lá của mình nó còn dư ra chút xíu nè, đẩy cho len nó vừa vô nó bằng ha. Rồi còn cái bông hoa này các bạn sẽ bẻ ngửa ra hướng mặt tiền này, các bạn sẽ ngửa ra chút xíu đây, ngửa ra chút xíu như vậy để cho tạo hình cái cây hoa của mình nó có cái độ cong tự nhiên đó các bạn ha.
Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong một cái cành trà rất là đẹp. Thì các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu đó, các bạn cứ để lại bình luận, các bạn cho mình xem ý kiến như thế nào để mình biết mình sẽ điều chỉnh thêm ha. Rồi thì các bạn mới ghé kênh của Liệu lần đầu tiên, nhớ ấn vào chuông đăng ký để theo dõi những video sắp ra trên kênh mới của Liệu nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.